vous parler un petit peu des lésions vasculaires du foie pour expliquer un peu le principe d'interprétation, quels sont les signes qu'il faut regarder. Chúng ta sẽ học bài về các tổn thương mạch của gan. En premier lieu, ce qu'il faut avoir en tête, c'est la vascularisation normale du foie. Et le foie est un organe un peu particulier, puisqu'il va y avoir, comme tout organe, des entrées et des sorties, mais multiples. Đầu chúng ta sẽ học về cái giải phẫu thông thường của gan. Thì gan là một cái tạng khá đặc biệt về cái cấp máu của gan. En fait, l'unité du foie, c'est ce qu'on appelle le lobule hépatique. Cái đơn vị chức năng của gan là các cái tiểu thùy gan. C'est un ensemble de cellules qui va comprendre les cellules du foie, les hépatocytes et les cellules biliaires. Bao gồm có các cái động mạch tĩnh mạch gan, rồi các cái đường mật và các cái và có cái tĩnh mạch trung tâm tiểu thùy. L'apport du sang dans ce lobule, il va venir de l'artère hépatique, mais également du système porte. Cấp máu cho gan thì bởi động mạch gan và chủ yếu hơn thì là từ tĩnh mạch cường. Le sang qui va en ressortir par la veine centrolobulaire, puis les veines hépatiques et la veine cave inférieure. Sau đó thì sẽ thu hồi máu về tĩnh mạch trung tâm tiểu thùy. Các tĩnh mạch trung tâm tiểu thùy thì dẫn máu về tĩnh mạch trên gan và cuối cùng về tĩnh mạch chủ dưới. Donc les lésions vasculaires du foie, elles peuvent venir des anomalies de l'apport, soit sur l'artère, soit sur les branches portes. Các cái bất thường về mạch trong gan thì thường xuất hiện từ đoạn cường, hoặc là từ động mạch, hoặc là từ tĩnh mạch cường. Soit intéresser les vaisseaux dans le lobule, hoặc là các cái bất thường ở trong tiểu thùy. Soit être lié à une anomalie de la sortie du sang au niveau des veines hépatiques ou de la veine cave. Hoặc cũng có thể là các cái bất thường về mạch máu trên gan sau xoang. Donc quand on veut explorer une maladie vasculaire du foie, on peut utiliser une imagerie comme l'écho-Doppler pour regarder les vaisseaux, que ce soit l'artère ou les veines. Soit on va utiliser le scanner ou l'IRM, mais avec l'injection de produits de contraste, et on va regarder comment se comporte le produit de contraste dans le foie. Để mà phát hiện các cái tổn thương mạch của gan thì chúng ta có thể sử dụng cái công cụ hữu ích là siêu âm Doppler. Ngoài ra chúng ta có thể dùng CT hoặc từ có tiêm thuốc và chúng ta quan sát trên các cái thì trước tiêm, sau tiêm. Et donc lorsqu'on va faire un scanner ou une IRM, il faudra disposer d'une série sans injection, une série au temps artériel, au temps portal, voire au temps tardif, pour avoir finalement les différentes composantes vasculaires du foie. Nếu chúng ta sử dụng CT hoặc hồng từ, chúng ta phải quan sát đủ các cái thì trước tiêm, thì sau tiêm và thì muộn để tương ứng, để mình sẽ quan sát được các cái tổn thương ở mở cửa, tổn thương ở trong xoang, tổn thương ở sau xoang. Si on considère l'apport vasculaire du foie, vous avez un apport artériel à partir en général du tronc cœliaque. Cet apport artériel, c'est 20 à 30% du flux sanguin qui rentre dans le foie. Cấp máu cho gan thì có hai nguồn từ động mạch và tĩnh mạch. Động mạch gan trung thì tách ra từ động mạch thân tạng và cấp 20 đến 30% máu cho gan. Cet apport qui est minoritaire, il va surtout être pour les voies biliaires, mais également la capsule et les parois des vaisseaux. 50% thì động mạch cấp máu cho cái đường mật, và 50% là cho cái bao và cho cái thành mạch. Il existe d'autres petites branches artérielles qui peuvent participer, en général de façon accessoire. L'artère thoracique interne, ou les artères diaphragmatiques, ou surrénaliennes. Và ngoài ra thì còn có các cái động mạch phụ mà cấp máu cho gan, tức là cái tuần hoàn ngoài gan. Thì đây là phụ vệ cái l'artère thoracique interne qui vient de la là các cái động mạch phụ đây nó rất nhiều trên bao nhiêu loại, có động mạch phụ trong, động mạch dưới hoành hoặc là động mạch thượng thận thì để cái cấp máu cho gan kèm theo.
ou les artères du diaphragme. Et en général, ces apports peuvent augmenter, mais lorsque ces artères vont être recrutées, et en général par une tumeur. Và trong cái trường hợp mà ung thư gan ấy, thì là các cái động mạch này sẽ tăng sinh và nó cấp máu cho khối u. Et l'essentiel du flux sanguin qui arrive au niveau du foie, c'est par la branche portale et les branches intrahépatiques du tronc porte. Cái tĩnh mạch cửa thì cấp máu cho 70-80%. Et puis bien sûr, la sortie va se faire par les veines hépatiques, en général au nombre de 3, vers la veine cave inférieure. Và cái thu hồi máu thì có 3 cái tĩnh mạch trên gan và dẫn lưu máu về tĩnh mạch chủ dưới. Donc normalement, lorsque vous faites un scanner ou une IRM avec une injection de produit de contraste, lorsque vous faites une acquisition au temps artériel, eh bien vous allez avoir un apport au niveau du foie et donc un rehaussement normalement homogène du parenchyme par l'artère. Và nếu mà chúng ta chụp cái phim CT của tiêm thuốc thì chúng ta quan sát vào cái thì động mạch thì là cái cấp máu của gan nó sẽ là đồng nhất. Et ça représente à peu près 20 à 30% du rehaussement. Và ngấm thuốc thì cũng tự nhiên là cái tưới máu thì khoảng 20-30% là gan sẽ tức là tăng tỷ trọng 20-30%. Lorsque l'on va être au temps portal, eh bien, le flux va arriver de façon également homogène dans tout le foie. Và thì tĩnh mạch cửa nếu mà gan bình thường thì sẽ ngấm thuốc là đồng nhất. Et donc, c'est les différences, et notamment les anomalies asymétriques, on va dire, que l'on va rechercher lorsqu'on va rechercher une anomalie sur l'un des temps de vascularisation. Và chúng ta sẽ chủ yếu là tìm kiếm các cái bất thường mạch ở các cái thì tiêm thuốc thì cái thì động mạch tim và cái tĩnh mạch cửa. On va commencer par les anomalies de l'apport vasculaire, de la rentrée du sang. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm các cái bệnh lý về tĩnh mạch cửa trước. Et les anomalies artérielles. Và cái bệnh lý về nguồn gốc động mạch. Qu'est-ce qui va se passer si vous supprimez l'apport du sang dans une des branches au niveau du foie, au niveau d'une branche artérielle? Si vous supprimez une artère, si une artère est bouchée, qu'est-ce qu'on va voir? Khi mà cái động mạch nó bị chặn lại, nó bị thì là chúng ta sẽ nhìn thấy cái gì? Autant artériel, au niveau de l'artère normale, le rehaussement. Par contre, au niveau de la branche qui est bouchée, pas ou peu de rehaussement. Nếu mà cái động mạch nó bị nghẽn, nó bị tắc, thì là chúng ta sẽ nhìn thấy các cái vùng trên chia tì động mạch thì là cái vùng nhu mô gan nó không được tưới máu, và đối lập lại bên kia là cái gan, ví dụ ở đây là cái gan trái thì sẽ được tưới máu bình thường. Par contre, au moment du temps portal, le flux par ailleurs va arriver et donc le foie va s'homogénéiser. Nhưng mà ngược lại, nếu mà chuyển sang cái thì tĩnh mạch thì là mình sẽ không nhìn thấy được cái sự khác biệt tỷ trọng nhu mô gan nữa, cái tưới máu của tĩnh mạch nó đã bù cho cái tưới máu của động mạch rồi. Donc c'est sur le temps artériel, on va rechercher une anomalie vasculaire s'il y a une artère bouchée. Ce n'est pas sur on ne verra plus rien au niveau du temps portal. Cho nên là nếu mà muốn tìm kiếm các cái bất thường về động mạch gan thì chúng ta phải nhìn vào cái thì động mạch chứ không phải thì tĩnh mạch. Voilà un exemple. Vous voyez que au temps artériel, vous avez une asymétrie avec ici une vascularisation et des zones plus hypovasculaires par rapport à cette région-là. Đây chúng ta có một cái ví dụ trong cái thì động mạch gan là cái vùng gan phải thì là tưới máu kém hơn so với cái vùng gan bình thường bên trái. Qu'est-ce que l'on va rechercher à ce moment-là? On va regarder l'artère pour voir si on a une anomalie. Và cái hình ảnh này thì tiếp theo chúng ta phải nhìn vào động mạch và đi tìm kiếm các bất thường động mạch. Et là, si vous regardez bien, au niveau de l'artère, vous aviez une dissection. Và chúng ta sẽ, nếu chúng ta nhìn kỹ vào cái phần động mạch thì chúng ta sẽ thấy cái hình ảnh bóc tách của động mạch. Alors, est-ce que de boucher une artère du foie, ça a des conséquences? Và cái rối loạn cái tưới máu của gan nó chỉ là cái hậu quả.
Qu'est-ce que vous en pensez? Ông hỏi là chúng ta sẽ nghĩ gì về cái trường hợp này? Oui ou non? Là hỏi tức là khi chúng ta thấy là cái động mạch gan nó bị tắc, thiếu máu như vậy thì nó có gây hậu quả gì nghiêm trọng không theo các bạn? Non, effectivement, puisque c'est que 20 à 30% de l'apport vasculaire, à l'état normal, vous pouvez le faire. On le fait quand on fait de la radiologie interventionnelle, on peut boucher une artère hépatique. Ông bảo là cái tắc động mạch gan thì nó không ảnh hưởng gì nghiêm trọng đến chức năng gan, vì cái tưới máu của động mạch chỉ 23% nên nó bù lại tĩnh mạch. Quand est-ce qu'on va avoir un problème dans ces cas-là? Chúng ta sẽ kiếm cái vấn đề gì ở trên cái bệnh nhân này? Eh bien, on va avoir un problème si, à un moment, le patient fait également une diminution de l'apport de son flux portal, et notamment s'il fait un état de choc, on va diminuer les deux, et dans ce cas-là, vous allez voir apparaître potentiellement des lésions ischémiques. Cái bệnh nhân mà có tắc động mạch gan thì bình thường sẽ là không triệu chứng, nhưng mà trong những hoàn cảnh đặc biệt mà làm giảm cái tuần hoàn của hệ cửa viêm như sốc thì lúc ấy thì các tổn thương sẽ hiện ra, và những trường hợp này là chúng ta thấy có cái vùng nhồi máu gan ở trên bệnh nhân này trong tình trạng là bị sốc. Donc les lésions artérielles, vous pouvez avoir des dissections au niveau du tronc cœliaque ou de l'artère hépatique, rarement de façon isolée, la plupart du temps à partir d'une dissection de l'aorte. Đây chúng ta cũng nhìn thấy cái hình không hiện hình của cái động mạch gan và cái động mạch thân tạng là trên cái thìm động mạch. Ici un patient avec une dissection, pas de conséquences sur le parenchyme, mais une conséquence sur la vésicule, parce que la dissection thrombosait l'artère de la vésicule. Chúng ta nhìn thấy rằng là cái nhu mô gan thì nó không có cái tổn thương gì đáng kể, nhưng mà cái túi mật kia thì nó có dày thành lên, bởi vì là nó có tắc cái mạch cấp máu cho túi mật. Quelles sont les autres choses qui peuvent vous donner des lésions artérielles? Est-ce que vous connaissez d'autres causes? Thầy hỏi là chúng ta có biết các cái nguyên nhân gì khác gây ra cái nhồi máu động mạch không? Ce sont les mêmes que pour le tube digestif. On vous en a parlé avec l'ischémie. Ça peut être les emboles. Chúng ta sẽ nói về cái emboli của động mạch. Voilà des exemples ici. Chez un patient qui avait des emboles infectieux, vous voyez au niveau de la rate, mais également au niveau du foie, et vous voyez ces troubles de vascularisation qui sont liés à la thrombose de petits vaisseaux artériels. Đây chúng ta có hình ảnh nhìn thấy hình ảnh nhồi máu của lách như tam giác, và ở gan chúng ta có nhìn thấy hình ảnh nhồi máu gan ở cái nhánh mạch nhỏ hơn. Regardez ici, vous voyez qu'on voit très bien les artères à droite, mais par contre à gauche, elles sont beaucoup moins visibles, et les lésions ici de défaut de rehaussement au niveau du foie gauche. Ở đây thì nếu mà chúng ta chụp mạch, chúng ta dựng hình cái mạch lên thì chúng ta thấy là cái mạch bên phải của gan thì rất là rõ, và cái bên trái thì nhìn thấy chúng không có nhìn thấy cái mạch ở bên trái, và cái tương với tổn thương máu gan. On a parlé mardi d'une autre cause importante de lésion ischémique du foie. Est-ce que vous vous souvenez de laquelle? Chúng ta có biết là thêm các cái tổn thương gây thiếu máu gan nào khác không? Quelque chose que vous devez préciser au chirurgien. Quelque chose que vous devez dire au chirurgien qui peut avoir des conséquences importantes. Est-ce que vous vous souvenez de quelle pathologie? Và biết là có cái bệnh lý nào khác để chúng ta cảnh báo với bác sĩ ngoại khoa, bệnh lý khác gây nhồi máu. Ông nói là cái buổi thứ 3 vừa rồi ông nói rồi đấy, thì giờ các bạn có nhớ không? Một cái rất quan trọng để nói cho một bác sĩ phẫu thuật biết. Les variants. Oui, les variants pour le cancer du pancréas
avant d'opérer un cancer du pancréas. Vous vous souvenez, on avait parlé qu'il fallait préciser les variantes parce que la chirurgie va potentiellement, si l'artère est ligaturée par le chirurgien, peut exposer à des lésions ischémiques après l'intervention. Ở đây thì ông nói là ngoài những tắc mạch thực sự thì còn có những cái biến đổi giải phẫu của động mạch gan. Thì những biến đổi này, giải phẫu này thì cũng gây ra cái tình trạng mà giảm tưới máu thì động mạch và chúng ta cần phải cảnh báo các bác sĩ lâm sàng, bác sĩ thuật. Mấy cái bài nó liên kết với nhau, cái vừa rồi tức là có cái u đầu tuyết nhé, và trong ấy trên bệnh nhân mà có cái biến đổi giải phẫu động mạch gan phải á, thì khi mà phẫu thuật cái đấy nó cắt luôn vào cái động mạch gan phải ấy, thì bây giờ nhồi máu sau khi phẫu thuật cắt khối tá tụy này, lưu ý nhé. Đây là một cái nguyên nhân gây ra tắc động mạch. Il y a une autre situation chirurgicale. Les lésions vasculaires artérielles peuvent être importantes. Ce sont les greffes de foie, car le foie n'est alimenté à ce moment-là que par l'artère et par la veine porte. Il n'y a pas de collatéral possible. Nên cái khối La greffe. Thấy trên bệnh nhân gan ghép thì on a vu que de temps en temps, vous aviez aussi des apports qui se font au niveau artériel par d'autres petites branches chez l'individu normal. Lorsque l'on fait une greffe, tout ça c'est supprimé. Donc le seul apport artériel provient ici, avec la suture de l'artère ici. Et lorsque vous avez une thrombose de l'artère, le patient va faire des lésions ischémiques. Trong cái ghép gan ấy thì ngoài việc là cái nhồi máu do cái gan ghép là cái động mạch mà chúng ta ghép nó tắc, thì ngoài ra một số trường hợp tức là đối với những động mạch mà nhánh phụ ấy, thì sau khi chúng ta ghép chúng ta không vì cái động mạch nhánh phụ đấy chúng ta cắt ở kia thì nó sẽ gây ra những nhồi máu. Si je vous montre cette image de foie, qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que c'est normal ou anormal? Đây là cái tổn thương, ông hỏi là cái này là bạn nghĩ gì về tổn thương này và đây có phải bình thường hay không trên ngành CT? Qui dit normal? Qui dit anormal? Các bạn tích cực một chút đi. Tại hôm nay giảng bài cuối rồi, đấy về cái ỉu xìu này, về đấy bảo là mấy bạn học viên Việt Nam này ỉu xìu lắm. Tích cực nên trả lời đúng sai. Hôm qua Solomon là ông là tổng thống tán đó, giờ ông làm qua người ba giờ còn là tổng là Voilà. Là, au temps portal, on a l'impression que c'est normal. Thì mình có nói là cái này là chỉ nhìn thấy trên tìm cái cửa thôi, mình chưa nói được gì. Quan sát tiếp cái thủy động mạch. Voilà le temps artériel. Đây là cái tổn thương ở trên thủy động mạch. Est-ce que c'est normal? Đây có phải bình thường không? Non. C'est anormal. C'est anormal. Vous voyez que c'est très hétérogène. Et puis vous avez des prises de contraste artérielles multiples, ici, ici. Et puis vous avez aussi une artère qui est de grosse taille. Ở đây chúng ta nhìn thấy là cái gan thì là nhìn rất không đồng nhất, mà có những cái ổ mà tăng tỷ trọng ở trong thủy động mạch rải rác như mô, kèm theo là có cái tăng kích thước của cái động mạch gan. Est-ce que vous connaissez une maladie qui donne plein d'anomalies vasculaires et qui fait saigner du nez? Qui fait saigner du nez. Chúng ta có biết cái bệnh lý nào mà liên quan đến cái này? Cái bệnh gì mà nó kèm theo mà nó cái gây chảy máu mũi nữa rồi. La maladie de rendu ossellaire. Ossellaire. Héréditary telangiectasia. C'est une maladie génétique. Vous avez des lésions des vaisseaux et vous voyez qu'en général, on va retrouver des artères de gros calibre,
des petites fistules et des anévrismes artériels. Đây là chắc là cái bệnh lý, một cái bệnh lý hệ thống về tổn thương di truyền và về hệ thống trên cả cơ thể, và có cái Gamdu Osler Weber, tức là bệnh lý giãn các hệ thống mao mạch với chất là di truyền. Trên hình ảnh thì chúng ta sẽ thấy là cái gan, các cái động mạch nó giãn to tướng này, và kèm theo những cái luồng thông động tĩnh mạch, và kèm theo những cái giả phình của các cái hệ thống động mạch nữa, thì cái nốt giãn to khu trú lên những cái giả phình kèm theo. Et vous avez aussi des fistules entre les artères et les veines. Và chúng ta sẽ nhìn thấy được tìm kiếm là các cái luồng thông động tĩnh mạch. Donc c'est vraiment le fait de faire plusieurs temps qui vous permet de détecter les anomalies. Và ông ấy nhấn mạnh là chúng ta phải nhìn vào các cái thì khác nhau để tìm kiếm tổn thương. Lorsque vous faites un scanner, vous pouvez trouver des petites anomalies périphériques, comme cela, au temps artériel. Ce sont des petites fistules artérielles. Cái này là tổn thương đơn ổ ở vùng ngoại vi của gan. Đây là cái thông động giò của động mạch. Elles peuvent être spontanées. Và nó là nguyên phát. Mais avant de dire ça, il faut rechercher la première chose, si vous n'avez pas eu de traumatisme, ou notamment de biopsie du foie, qui peut être responsable de petites fistules. Và trước khi mà mình chẩn đoán là nguyên phát thì mình phải hỏi xem bệnh nhân là có các cái chi tiết thì có các cái can thiệp gì ở đấy chứ, chấn thương gì chưa. Voilà un autre exemple ici d'un patient qui avait eu un traumatisme, la lésion initiale, et vous voyez qu'il existe une petite fistule périphérique que l'on voit au temps artériel, mais qui disparaît au temps portal. Và đây là một cái giò động mạch sau chấn thương, nhìn thấy một cái vùng tổn thương nhỏ ở ngoại vi cảm giác, và quan sát chỉ động mạch thôi thì tĩnh mạch thì không nhìn thấy nữa. Ces fistules peuvent être beaucoup plus grosses, comme vous voyez ici, entre l'artère et la branche portale et la veine hépatique. Đây là cái hình ảnh giãn artériel. C'est entre l'artère, la branche portale et également la veine hépatique. Vâng, đây là một cái giãn, chắc là cái luồng thông giãn của cái giữa cái động mạch gan, tĩnh mạch cửa và cả cái tĩnh mạch trên gan có cái tổn thương giãn. Et lorsque vous avez une fistule artérielle, il faut toujours penser à une cause tumorale, et notamment par les carcinomes hépatocellulaires. Khi mà có các cái tổn thương về luồng thông động tĩnh mạch này thì chúng ta phải tìm kiếm các nguyên nhân ác tính như kiểu là HCC. Vous voyez ici l'artère, les petites fistules, l'opacification des branches portales, et sur le scanner, vous voyez qu'il existe une lésion tumorale ici qui correspond à un carcinome hépatocellulaire. Ở đây thì chúng ta nhìn thấy các cái luồng thông giữa động mạch gan và các nhánh tĩnh mạch cửa, tương ứng thì chúng ta nhìn thấy các tương ứng với tổn thương ác tính ung thư trên cái thùy tĩnh mạch hoặc là cái huyết khối ở tĩnh mạch cửa. Donc on a vu les artères, maintenant on va parler des branches portales. Kết thúc cái phần bất thường của động mạch thì chúng ta chuyển sang về cái huyết khối tĩnh mạch cửa. Qu'est-ce qui se passe si la branche portale ici, à gauche, est thrombosée? Ở đây là chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh mô tả cái huyết khối của nhánh trái cửa. Lorsque vous allez faire votre scanner, au temps artériel, vous allez avoir une augmentation du débit artériel dans ce territoire-là pour compenser et amener plus de sang. Đây thì nếu mà trên thùy động mạch nó có huyết khối tĩnh mạch cửa mà chúng ta nhìn thấy thùy động mạch thì cái nhánh động mạch ngăn trái nó sẽ phì đại bù trì. Et donc, lorsque vous allez regarder le parenchyme au temps artériel, vous avez une artérialisation du territoire correspondant. Và nếu mà khi mà phì đại thì đến động mạch gan trái thì chúng ta nhìn trên thùy động mạch chúng ta sẽ thấy là động mạch hóa của cái gan trái, tức là gan trái nó bắt thuốc
ở thị động mạch nhiều hơn so với các mạch. Finalement, c'est l'inverse de ce que l'on a vu tout à l'heure pour les artères. Cái này chúng ta nhìn thấy rõ ở trên thị động mạch. Et puis au temps portal, eh bien, ça va être relativement homogène. Và đến khi tĩnh mạch thì chúng ta lại nhìn thấy là nhu mô gan nó đồng nhất và không nhìn thấy tổn thương. Voilà un exemple ici. Ce patient a une thrombose dans la branche portale gauche. Ở đây chúng ta có một ví dụ về bệnh nhân có huyết khối của cái nhánh trái ngách cửa. Si l'on regarde au temps artériel, vous voyez que le parenchyme correspondant est hypervasculaire par rapport au parenchyme normal. Và trên phim thì động mạch thì chúng ta nhìn thấy rõ cái vùng gan trái có tăng sinh mạch hơn so với vùng gan phải. Alors qu'ensuite, le parenchyme va devenir homogène. Và đến cái thì tĩnh mạch thì chúng ta nhìn thấy nó đồng nhất. Et donc, lorsque vous verrez sur une imagerie scanner ou IRM les anomalies de rehaussement dans avec des formes de territoire vasculaire, il faudra toujours analyser votre artère et vos branches veineuses pour savoir laquelle est pathologique. Trên cái phim như CT của từ để phân tích các cái tổn thương về mạch thì chúng ta phải nhìn đầy đủ các cái thì để chúng ta xem là tổn thương nằm ở đâu. Vous voyez ce territoire vasculaire ici, artérialisé, et qui correspondait à l'occlusion de cette branche portale. Một cái ví dụ nữa về cái tăng sinh mạch ở phần gan trái và có tương ứng ở thị động mạch và tương ứng với cả cái huyết khối trái tĩnh mạch cửa trên thì tĩnh mạch. Quelles sont les causes de ces thromboses portales? Đâu là những cái nguyên nhân mà gây ra huyết khối tĩnh mạch cửa? Il y a beaucoup de causes, notamment tout ce qui va intéresser la pathologie de la coagulation. Có rất nhiều các cái nguyên nhân mà gây ra huyết khối tĩnh mạch cửa. Chúng ta kể đến đầu tiên là các cái rối loạn đông máu. La pathologie cancéreuse locale ou générale. Các cái tổn thương về ung thư. Toutes les causes intra-abdominales, la cirrhose, les pathologies inflammatoires, les infections. Các cái tổn thương nằm trong ổ bụng, xơ gan này, rồi thì bất thường về bẩm sinh, viêm, các cái hội chứng viêm, xoắn ruột. Et toute une partie où l'on ne sait pas, ça fait presque entre 20 et 50% des cas. Và cái không có căn nguyên làm cho không tìm được thì có thể là từ 21 đến 49%. Voilà un exemple ici d'un patient qui fait une thrombose portale. Vous voyez qu'il n'y a pas de rehaussement au niveau du tronc porte. On voit le thrombus ici. Đây là một cái bệnh nhân mà có huyết khối rất lớn ở cái hệ tĩnh mạch cửa và nó lan xuống cả cái tĩnh mạch mạch cho trên này, rất là lớn. Qu'est-ce qui peut nous orienter sur la cause chez ce patient? Với trường hợp như này thì chúng ta sẽ nghĩ đâu là cái nguyên nhân để gây huyết khối? Cirrhose, peut-être, mais il n'était pas connu pour ça. Il ne buvait pas, il n'avait pas de cause connue pour ça. Ông bảo là cái này không nghĩ tới là cái sơ gan gây huyết khối. Regardez la rate et la taille de la rate. Chúng ta nhìn thấy là cái lách thì nó phì đại. Lorsque l'on a une rate comme ça, très augmentée de taille, il faut penser aux anomalies de coagulation et les syndromes myéloprolifératifs, les hémopathies. Và khi chúng ta nhìn thấy cái lách nó tăng kích thước như này thì chúng ta phải xem là các cái nguyên nhân có cái nguồn gốc từ cái bệnh medio tảo máu. Donc ces thromboses peuvent être fluoriques, c'est-à-dire que ça peut être du caillot sanguin. Cái vách to là đây chúng ta là nguyên nhân tạo máu, và đây là cái xâm lấn về những cái tủy ấy. Bệnh lý về xâm lấn về tủy xương. Ces caillots, ça peut être du sang. Donc vous avez des causes autres, la cirrhose, on l'a vu, les foyers inflammatoires, notamment la pancréatite aiguë. Regardez ici ce patient qui a une pancréatite aiguë,
et une thrombose dans la veine splénique. Ở đây chúng ta nhìn thấy các cái nguyên nhân khác như là xơ gan này, hoặc là bên dưới có cái tổn thương viêm, đây là trường hợp viêm tụy cấp hoặc là mạn, và chúng ta nhìn thấy ở bên dưới có cái tụy tăng kích thước và cái huyết khối trên bên lạnh. Et vous avez également les infections abdominales. Notamment, il faudra penser à aller regarder le côlon pour voir si vous n'avez pas une sigmoïdite diverticulaire qui peut être responsable d'une thrombose et d'abcès hépatique. Ở đây thì chúng ta là có cái trường hợp là huyết khối tĩnh mạch cửa, áp xe gan và có cái viêm túi thừa ở đại tràng. Đây nguyên nhân là từ cái viêm túi thừa đại tràng. Et puis vous avez des thrombus qui sont des thrombus de tumeur. Và bây giờ chúng ta phân tích là về cái tổn thương mà huyết khối nó có nguyên gốc từ ung thư. Et c'est principalement le carcinome hépatocellulaire qui va donner ces thromboses tumorales. Cái tổn thương quan trọng nhất chúng ta cần đề cập là cái HCC gây huyết khối. Il s'agit en général du développement du cancer dans la branche portale et il va progressivement se développer à l'intérieur. Et le rehaussement de ce bourgeon dans le vaisseau correspond en général à celui de la tumeur. Cái tổn thương thư gan mà nó xâm lấn vào trong cái mạch cửa, nó thành cái sùi vào trong cái mạch cửa, nó uống thuốc này chúng ta thấy là cái u xâm lấn và gây tắc cái mạch cửa. Et c'est la différence avec le thrombus sanguin qui lui ne se rehausse pas. Il va être hypodense, hypovasculaire, alors que le thrombus tumoral va se rehausser comme la tumeur. Chúng ta để mà phân biệt các cái huyết khối lành tính ấy, cái huyết khối mà do ung thư thì chúng ta nhìn thấy là cái huyết khối ung thư thì bao giờ cũng ngấm thuốc, tương tự như là mô ung thư, nó ngấm thuốc. Qu'est-ce qui se passe après une thrombose portale intrahépatique? Eh bien, regardez ici, une patiente avec une thrombose à gauche. Eh bien, en général, même sous anticoagulant, la thrombose disparaît rarement. La veine va s'affaisser et on retrouve une atrophie progressive du parenchyme. Đây là cái trường hợp mà bệnh nhân có cái huyết khối trái tĩnh mạch cửa, và sau thì bệnh nhân tĩnh mạch cửa đục thôn. Le but des anticoagulants, c'est surtout d'éviter la progression de la thrombose. Cái này chúng ta rất là quan trọng đấy nhá. Bây giờ những cái huyết khối chúng ta phân biệt cái u thì những cái huyết khối thông thường điều trị bằng cái thuốc chống đông kia thì sau sẽ tiến triển nó sẽ mất đi. Còn cái u thì sẽ không mất đi, nhưng mà khi chúng ta đang đọc u ấy, nhiều khi kết quả chúng ta đọc là u gan của huyết khối tĩnh mạch cửa ấy, chúng ta phải huyết khối chúng ta phân biệt rõ là u xâm lấn tĩnh mạch cửa chứ chúng ta huyết khối là hai cái chúng ta đưa đến không hoàn toàn chính xác, đúng không? Nên là lưu ý ở đây chúng ta đọc theo thói quen. Lorsque vous avez une thrombose du tronc-porte, en général, va se développer ce qu'on appelle un cavernome, c'est-à-dire des varices, pour ramener du sang vers le foie. Et donc ça va vous donner un aspect de dilatation veineuse autour du tronc-porte et dans le pédicule hépatique. Nếu mà chúng ta có cái huyết khối ở cái vùng thân trung huyết cửa thì sẽ có cái tăng sinh các cái mạch máu xung quanh đấy, nó tạo thành cái cavernome. Le foie, lui, il va comprendre qu'il a un peu plus de flux sanguin dans la partie centrale du foie, alors qu'il en a moins en périphérie. Cái lượng thuốc ở cái vùng ngoại vi thì vẫn bình thường. Et donc, lorsque vous allez regarder au temps artériel, vous avez souvent une artérialisation périphérique par manque de sang provenant du tronc-porte. Puis, par contre, le développement ici, une hypertrophie de la partie centrale qui bénéficie de plus de sang à cause des varices. Chúng ta nhìn thấy là đây hình ảnh bên ngoài thì là cái giãn của các cái động mạch gan ở ngoại vi để mà bù trừ cái máu và cái nhu mô gan ở phía trung tâm thì nó vẫn theo lại. Voilà l'aspect que vous allez pouvoir retrouver. Regardez ici. Au niveau du pédicule hépatique, vous n'avez plus de tronc-porte
et vous avez tout ce réseau de varices qui est apparu. Đây là một cái ví dụ về cái huyết khối ở thân trung tĩnh mạch cửa và các cái mạch vàng hệ nó giãn ra. Et progressivement, cette partie centrale va augmenter de taille parce qu'elle a plus d'apport vasculaire. Ở đây là một cái trường hợp ở thân trung khi mà nó phát triển và nó mở rộng cái kích thước ra. Voilà un autre exemple. Ici, vous voyez que au temps artériel, vous avez plus de sang en périphérie parce que le foie, l'organisme essaye d'amener plus de sang par voie artérielle. Et puis, dans la partie centrale, vous voyez tout ce pédicule, toutes ces varices ici de cavernome pour la partie centrale du foie. Cái này mấy các bạn lưu ý là tức là khi mà có cái tắc tĩnh mạch cửa, có vành hệ cavernome xung quanh cái mạch cửa đấy, thì cái việc sinh lý đầu tiên tức là khi chúng ta chụp cái thì động mạch thì sẽ thấy bấm thuốc của ngoại vi và phần trung tâm sẽ ít bấm thuốc. Cái phần trung tâm này bởi vì nó cấp máu từ các cái nhánh bằng hệ quanh cái hệ cửa này, chính vì thế mà đầu tiên nó chỉ khu trú của cái phì đại, khu trú của trung tâm thôi. Còn sau này tiến triển dần lên bởi vì cái tĩnh mạch cửa là cấp máu là 7%. Sau đó thì như vậy cái phần trung tâm này nó sẽ phì đại tăng dần lên. Thì giống như là nguyên lý tại sao chúng ta nút tắc tĩnh mạch cửa phì đại gan để chúng ta phẫu thuật đấy, thì bản chất này sinh lý là như thế thôi. Et puis ces varices vont pouvoir également appuyer sur les voies biliaires et vous donner des images de dilatation des voies biliaires ici entre les varices. Cái này nó chèn ép hơi giãn cái đường mật, giãn nhẹ đường mật. Xung quanh khi nó giãn các cái búi giãn tĩnh mạch ấy, thì như nó sẽ ngoài ra nó sẽ gây ra chèn ép vào các cái nhánh đường mật này. Chúng ta đấy là cái chỗ đường mật này thành bờ không đều lắm, vì bản chất đây là do các cái búi giãn tĩnh mạch ở xung quanh thôi. Vous avez une autre maladie des branches portales, qu'on appelle la vénopathie portale oblitérante, où là, il existe une fibrose autour des petites branches portales, et cela va donner en général une hypertension portale importante. Đây là một cái trường hợp khác về bệnh lý hệ cửa mà chúng ta thấy là đây là các cái giãn tĩnh mạch do cái bệnh tăng áp tĩnh mạch cửa. Et donc on peut évoquer ce diagnostic ou le suspecter chez des patients en général sans antécédents qui vont venir pour des hémorragies digestives avec une hypertension portale importante sur un foie qui reste de morphologie globalement normale. Và hầu như các bệnh nhân này thì sẽ không có tiền sử bệnh nhân nhập viện vì là cái xuất huyết tiêu hóa, và khi mà vào viện thì chúng ta sẽ phát hiện chụp 3D nó phát hiện các cái búi giãn của cái tuần hoàn cửa chủ nhé. Et on pourra aussi le suspecter lorsque l'on a une asymétrie de taille entre les branches portales qui sont larges et les petites branches intrahépatiques qui sont de petite taille. De petite taille. Normalement, pour une taille ici, comme ça, vous devriez avoir des branches intrahépatiques plus grandes. Alors que là, elles sont toutes fines. Và trong cái bệnh lý sơ gan thì chúng ta thấy là có cái giãn, cái tăng cái khẩu kính của cái thân tĩnh mạch cửa, nhưng mà các cái nhánh phụ của nó thì lại nhỏ lắm. Donc, on a vu les anomalies de l'apport artériel et portal, et on va voir les anomalies de la sortie du sang au niveau des veines hépatiques. Donc, lorsque vous empêchez le sang de ressortir du foie, eh bien, vous allez créer une congestion au niveau du parenchyme. Et vous allez avoir un rehaussement de ce type en mosaïque, relativement diffus ou de façon segmentaire en fonction de la nature de l'obstacle et de sa localisation. Thì sau khi các cái thì động mạch, thì tĩnh mạch thì bây giờ chúng ta sẽ nhìn thấy thì buộc để chúng ta phát hiện tổn thương. Và chúng ta chia làm hai cái nhóm bệnh. Một cái nhóm bệnh đầu tiên chúng ta vừa cái đường vào, tức động mạch thì tĩnh mạch cửa này. Thì bây giờ những bệnh lý mà liên quan đến cái đường ra, tức là tĩnh mạch trên gan, tim nó kia, nó ứ trệ nó kia thì gây ra những cái dấu hiệu khảm như này, tức là chúng ta có hai hệ thống đường vào đường ra. Thì bây giờ chúng ta chuyển sang cái bệnh tức là liên quan đường ra, nó sẽ gây ra
Qu'est-ce qui va empêcher le sang de ressortir? Ça peut être le cœur, ça peut être les veines hépatiques, ou ça peut être les petites veines dans le lobule, les veines centrolobulaires. Các cái bệnh lý mà có nguyên nhân về cái đường ra của gan thì chúng ta chia ra là các bệnh lý về tim, các bệnh lý về van tim rồi suy tim nữa. Rồi sau đó là các cái bệnh lý về tĩnh mạch trên gan là trong hội chứng Buchiari, cái bệnh lý của tĩnh mạch trung tâm tiểu thùy hoặc là xoang. Premier exemple, vous voyez ce rehaussement, ce foie qui est trop gros. Et si l'on regarde au-dessus, vous avez une dilatation de la veine cave chez un patient qui avait une cardiopathie. Donc il s'agit simplement d'une congestion qui est liée à une pathologie cardiaque. Đây chúng ta nhìn thấy hình ảnh của giãn lớn của cái tĩnh mạch chủ dưới, kèm theo là bệnh nhân này có cái bệnh lý về tim mạch và các cái hình ảnh đống thuốc Numogan như trên hình CD. Un autre exemple ici, d'un gros foie hétérogène en mosaïque. Regardez le cœur. Và đây là chúng ta sẽ nhìn thấy một cái đống thuốc bất thường khác, mà gan to, đống thuốc bất thường, kèm theo là các cái bất thường của tim, phì đại của hai tâm nhĩ. La principale cause, c'est le syndrome de Budd-Chiari, c'est la thrombose des veines hépatiques. Bệnh lý một cái bệnh lý khác nữa rất là quan trọng là cái bệnh lý hội chứng Buchiari, tắc ở trên gan. Ça se présente comment? C'est un patient qui va avoir des douleurs abdominales. On va retrouver un gros foie avec en général de l'acide. Bệnh cảnh lâm sàng của các cái hội chứng Buchiari này, bệnh nhân sẽ thường vào viện vì đau bụng, gan to và có cùi chướng. Sur l'imagerie, on retrouve cet aspect hétérogène mosaïque du parenchyme. Và chụp CT lên chúng ta sẽ tương tự như cái tắc trên gan này, thì chúng ta nhìn thấy cái đống thuốc bất thường của Numogan như dạng phần đầu này. Et l'on va voir une disparition des veines hépatiques qui vont être thrombosées. Và chúng ta sẽ không nhìn thấy các cái tĩnh mạch gan nữa vì nó bị huyết khối nữa. Pour qu'on ait un syndrome de Budd-Chiari, il faut au moins 2 veines sur les 3 soient thrombosées. Au moins 2 sur les 3 qui soient thrombosées. Và hội chứng này thì là có khoảng ít hơn 2 trên 3 tĩnh mạch trên gan bị huyết khối. Cái tiêu chuẩn chẩn đoán rồi nó phải ít nhất là 2 tĩnh mạch trên gan chỉ nhân. Voilà ici, vous voyez l'aspect hétérogène, une absence des veines hépatiques, de rehaussement, donc d'un syndrome de Budd-Chiari. Đây chúng ta nhìn thấy một trường hợp khác về cái đống thuốc bất thường Numogan mà không thấy hiện hình của tĩnh mạch trên gan. Un autre exemple ici, où vous voyez la thrombose des veines hépatiques qui ont disparu, et vous avez également une thrombose au niveau de la veine cave. Đây là một trường hợp rất là rõ của cái tĩnh mạch huyết khối 3 tĩnh mạch trên gan mà lan tới trên tĩnh mạch chủ rồi đấy. Qu'est-ce qui va se passer lorsqu'une veine hépatique se thrombose? En général, elle va disparaître et on va voir un drainage qui va se faire vers les autres veines intrahépatiques par le biais de petites collatéralités sous-capsulaires. Là cái diễn biến của cái sẽ tiêu huyết khối. Khi bình thường khi mà sinh lý cái tắc một cái tĩnh mạch trên gan thì nó sẽ có cái bằng hệ, nó sẽ mở cái tĩnh mạch trên gan khác, đấy là sinh lý, nó thấy cái bằng hệ phát triển. Vous voyez ici, la veine hépatique moyenne a disparu et le sang va se drainer vers la veine hépatique gauche ou vers la veine hépatique droite. Ở cái hình bên tay phải ấy, thì là chúng ta thấy là cái tĩnh mạch trên gan giữa là bị tắc rồi, còn tĩnh mạch trên gan phải và trái nó giãn ra. Juste un mot, on peut trouver ces anomalies de perfusion de façon hétérogène, également lorsqu'il existe une atteinte au niveau des petits vaisseaux dans le lobule, et ce qu'on appelle les sinusoïdes. Và đây là một cái bệnh lý khác, chúng ta nhìn thấy là gan to và lượng thuốc không đồng nhất, và chúng ta sẽ nói về cái bệnh lý của các cái tĩnh mạch ở xoang, trong xoang. Il s'agit des petits vaisseaux qui sont situés
entre la veine centrolobulaire et la veine hépatique. Đây là chúng ta nói về bệnh lý của các cái tĩnh mạch nhỏ giữa các cái tĩnh mạch trung tâm tiểu tụy và tĩnh mạch gan. Ce sont des contextes bien particuliers. En général, c'est des patients qui ont des chimiothérapies lourdes. Thường gặp ở các cái bệnh nhân mà có cái hóa trị liệu. On retrouve, vous voyez, un aspect de gros foie très hétérogène, comme ici. Và chúng ta cũng gặp hình ảnh bệnh nhân có cái gan rất là to và lượng thuốc không được biết như này. Parfois, on peut retrouver ces anomalies de perfusion, comme ça, avec un foie hétérogène, sans qu'il y ait d'anomalie au niveau des veines hépatiques ou des veines portales. Và cái bệnh cảnh gan to lượng thuốc không được biết ở cái thì tĩnh mạch cửa. Il s'agit en fait de phénomènes qui peuvent être transitoires. Et à ce moment-là, essayez de regarder si vous n'avez pas une cause ailleurs, et notamment des contextes infectieux un peu sévères, et notamment des infections du rein. Tức là cái bệnh lý về viêm nhiễm trùng nói chung giống như là cái nhiễm khuẩn huyết ấy, nhưng đấy là viêm hệ thống động mạch, nghĩa là kia nối giữa cái tĩnh mạch, nhất là cái mạch máu về tĩnh mạch giữa gan với lại cái tĩnh mạch trên gan với tĩnh mạch cửa ấy. Thì nó ngoài tổn thương gan như này, chúng ta còn thấy cái tổn thương thận nó gây ra những cái viêm thận, nó do cái tổn thương các cái động mạch trong nhánh mạch. Et ces anomalies, en général, disparaissent lorsque l'infection a été traitée. Đấy, nó sẽ mất đi sau khi chúng ta điều trị những cái nhiễm trùng này. Donc pour conclure, il y a beaucoup de lésions vasculaires au niveau du foie, puisqu'elles peuvent intéresser les artères, les branches portales ou les veines hépatiques. Et donc il va falloir véritablement comparer les rehaussements au niveau du foie sur les différents temps de l'injection, temps artériel, temps portal, comparer les artères et les veines pour pouvoir savoir où se trouvent les anomalies et ensuite les causes correspondantes. Và kết luận lại thì ông nói là có rất nhiều các cái nguyên nhân về bất thường của hệ mạch của gan. Thì để mà phát hiện các tổn thương thì chúng ta luôn luôn phải so sánh và nhìn rất là kỹ trên các cái thì trước tiêm thì động mạch kỳ tĩnh mạch, so sánh các cái thì và sau đó thì chúng ta mới tìm được các cái tổn thương có nguồn gốc từ động mạch hay tĩnh mạch hay là tĩnh mạch trên gan. Est-ce que vous avez des questions? Và qua có câu hỏi gì không? Có chỗ nào các bạn có nghi ngờ chưa rõ không? Đặt câu hỏi.